Điêu khắc gỗ ở Việt Nam đã hình thành và phát triển qua nhiều giai đoạn, mang đậm nét đặc trưng văn hóa của dân tộc. Nghề chạm khắc gỗ là nghề vừa có tính thực tế, vừa mang chất nghệ thuật. Có một ngôi làng trải qua biết bao thăng trầm của thời gian, vẫn nuôi dưỡng và tạo ra những người con giữ nghề truyền thống. Làng Mộc Tràng Sơn. Và nghề đục Tràng Sơn của chúng tôi là có từ đời xa xưa các cụ để lại cho chúng tôi, bây giờ chúng tôi chỉ là hậu sinh thôi. Nghề đục Tràng Sơn ngày xưa là để các cụ là làm đình chùa miếu mạo và các nhà thờ cổ truyền. Nhưng cái nét đục của Tràng Sơn chúng tôi là có khác hơn tí. Đục chuyên môn bằng tràng chảy, nét đục của nó sắc nét mà dẻo mềm mại, chứ nó không như nét đục mới bây giờ. Cách trung tâm Hà Nội khoảng 30 km về phía tây, Tràng Sơn là một ngôi làng của xứ Đoài xưa vẫn còn giữ được những nghề truyền thống. Bằng sức trẻ của mình, những người con trong làng đang tạo nên những sản phẩm chạm khắc độc đáo, gìn giữ tinh hoa nghề Việt. Cái cơ duyên mà tôi đến với những cái ngôi nhà gỗ cổ truyền của Bắc Bộ đó là vì tôi sinh và lớn lên một cái làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Từ bé đó thì tôi đã gắn với cái nghề mộc đó rồi. Tôi có cái người ông dạy về các cái kỹ thuật chạm khắc, nên là tôi theo cái nghề đó và gắn với tôi từ đó. Sau một cái thời gian trong cỡ khoảng năm 99 tới 2000 đó, thì tôi mà bước chân vào đại học thì tôi chứng kiến là thấy cái nghề mộc cổ truyền thấy nó bị mai một đi. Tôi thấy là như vậy nó rất là tiếc. Tôi rất muốn làm chuyên sâu về cái kiến trúc gỗ cổ truyền, nên là tôi dành thời gian tôi tìm hiểu sâu thêm và tôi muốn thực hiện được công trình kiến trúc gỗ cổ truyền mà nó có cái tinh hoa nghề mộc của cái làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn, nó được gìn giữ và nó phát huy. Của chiếc lách liên kết với cái cột con thì thường là người ta chạm cái lá hoa mây ở đó. Còn ở cái đầu mà giữa chiếc nách với cái cột cái thì người ta có thể chạm khắc ở đó, người ta gọi là cái tên cái lá quai.
Có thể nói ở trong cái ngôi nhà gỗ truyền thống của mình đó, thì cái vì mà chạm khắc hoa văn mà độc đáo mà tập trung nhiều sự chú ý nhất thì chính là cái vì trồng rường. Những thế hệ của Tràng Sơn hôm nay vẫn đang nỗ lực cùng nhau tiếp nối nghề truyền thống của cha ông mình. Nói về anh Giang thì Giang là một con người gọi là tâm huyết với nghề, cũng xuất thân từ trong làng mới đi ra. Giang rất tâm huyết với cái nghề và cố gắng giữ gìn cái nghề truyền thống của cha ông để lại. Những nét chạm trổ thủ công mang trong mình hơi thở của sự cổ kính, pha lẫn nét hiện đại, chính là một trong những yếu tố giúp cho những tác phẩm điêu khắc của làng Tràng nói chung và của xưởng anh Giang nói riêng khác biệt so với những nơi khác. Bởi trong anh luôn khao khát tìm về nguồn cội. Về các cái họa tiết truyền thống đó thì với tôi đó thì tôi quan niệm là những cái vốn cổ của các cụ đó nó như là một cái kiến thức nền. Những cái đường nét từ cái họa tiết mây này hay những cái lá này hay những bông hoa này thì với tôi đó thì tôi cũng xuất thân là một cái người thợ chạm khắc hoa văn. Tôi quan niệm là những cái vốn cổ các cụ để lại đó, những cái chi tiết như vậy đó nó giống như những cái lốt nhạc, nhạc sĩ đã viết cái bản nhạc thì tôi dùng những cái lốt nhạc đó để tôi tạo ra những cái hoa văn riêng cho mình. Trong một số các công trình gần đây của tôi đó thì tôi có tìm hiểu thêm một số các cái họa tiết điêu khắc thì cái tranh dân gian Đông Hồ là có những cái hình ảnh mà nó rất gần gũi với cái đời sống của người Việt Nam mình. Đó, thì những hình ảnh như vậy tôi muốn đưa vào trong các cái công trình của mình để nó có cái sự gần gũi với cái của người Việt.